Tình yêu á, bản chất của nó xuất phát từ một cái bản chất của vũ trụ, và tình yêu nếu định nghĩa theo ngôn từ của vũ trụ nó là một sự kết nối, kể cả tình yêu nam nữ, tình yêu bố mẹ, tình yêu cuộc đời, nó là một. Tại vì tình yêu là một trạng thái trong trái tim của em. Thì khi em làm một thứ gì đó, ví dụ như bây giờ em chưa có khả năng yêu thương vô điều kiện với một ai đó, em rất là ghét một người chẳng hạn, em không thể yêu được nó, nhưng mà bây giờ em quyết là bây giờ yêu thương vô điều kiện nó thử xem. Bước 1 em phải quyết đó chứ, thì bước 2 thì em mới bắt đầu là thực hành cái điều đó. Bây giờ người ta ghét mình, ok, không sao cả, bây giờ mình thử tặng quà người ta xem sao. Chào mừng mọi người đã quay trở lại với podcast Become a Man in My Way số thứ 7. Và mình là Minh Tâm. Và đồng hành của các bạn trong chương trình ngày hôm nay là một người diễn giả quen thuộc, đó là thầy Dương Xuân Phi. Hello thầy. Hello em. Và trong tập podcast số 7 lần này thì tụi mình sẽ mang đến cho các bạn một chủ đề rất là hào hứng, đó là tình yêu. Thầy đã sẵn sàng với chủ đề này chưa? Chủ đề này to lớn đấy. Và đúng là trong cuộc sống thì Xuân Diệu cũng đã từng có một câu thơ là làm sao sống được mà không yêu, không nhớ, không thương một kẻ nào. Thì giữa muôn trùng cái định nghĩa về tình yêu như vậy thì hôm nay chúng ta cùng thầy Phi sẽ làm rõ cái chủ đề tình yêu ngày hôm nay để tìm cho mình một câu trả lời, và cũng như là tìm cho mình một cái tình yêu phù hợp và đích thực của chính mình nha. Thì đối với thầy, cái quan niệm về tình yêu trong cuộc sống nó có quan trọng không? Thầy nghĩ nhá, thầy nghĩ rằng là thế giới này mà không có tình yêu thì chắc là cũng không nên sống làm gì cả. Không nên sống làm gì cả luôn. Đúng rồi, em cứ tưởng tượng robot sống với nhau, em hiểu không nào? Robot sống với nhau thì nó y như máy móc ấy, em hiểu không nào? Thì con người mà sống với nhau như máy móc thì sống làm gì? Đúng không em? Vậy thì người ta hay nói là tình yêu thì xuất phát từ cái việc là tôn trọng người kia và có những cái trải nghiệm chân thật và chân thành với họ. Thì để người ta định nghĩa cái tình yêu đích thực á, vậy thì thầy có thể giúp em và mọi người định nghĩa lại một lần nữa là tình yêu đích thực là cái gì không? Tình yêu á, bản chất của nó xuất phát từ một cái bản chất của vũ trụ. To lớn quá ha. Nó phải bắt nguồn từ đó chứ. Cái bản chất của vũ trụ này là bản chất mang tính chất kết nối với nhau. Và tình yêu nếu định nghĩa theo ngôn từ của vũ trụ nó là một sự kết nối. Một sự kết nối. Đúng rồi, mọi thứ luôn luôn kết nối với nhau. Đúng không? Trong vũ trụ này mọi thứ luôn luôn kết nối với nhau em. Thì thầy định nghĩa tình yêu là một sự kết nối theo cái cách gọi là ngôn từ mà nó hơi to lớn một chút. Vậy thì đó là cái tình yêu nói chung. Vậy thì nó có cái sự khác biệt gì so với cái tình yêu giữa nam và nữ hoặc là tình yêu giữa con người với nhau không thầy? Cái tình yêu á, nó là một. Kể cả tình yêu nam nữ, tình yêu bố mẹ, tình yêu cuộc đời, nó là một. Tại vì tình yêu là một trạng thái trong trái tim của em. Em hình dung nào? Là một trạng thái cảm xúc giống nhau. Và cái tình yêu đó là tình yêu nam nữ, hay là cái tình yêu cuộc đời, hay là tình yêu người thân, tình yêu đồng loại, nó đều là tình yêu với là một. Đều là tình yêu đích thực hết. Đúng rồi em. Tại vì như thế này, trong cuộc đời này tình yêu chỉ có một trạng thái giống nhau. Đúng rồi, một trạng thái giống nhau thôi. Còn những cái thứ na ná giống tình yêu thì nó rất nhiều. Na ná giống tình yêu. Đúng rồi em. Thì nó giống kiểu như đôi khi người ta là tình ái, nhưng mà người ta lại nghĩ là tình yêu. Ví dụ tình cảm nam nữ nha, chưa chắc nó là tình yêu. Nó chỉ là tình ái thôi, tức là tình cảm mà khác giới thôi. Tình cảm có cái động cơ tính dục. Thì đó là tình ái. Nhưng mà thực ra là họ nghĩ họ yêu nhau, nhưng mà thầy nghĩ là họ cũng không yêu nhau. Vậy thì nó khác với tình yêu vô điều kiện đúng không? Đúng rồi, cái tình yêu của giới trẻ bây giờ nó không phải là tình yêu. Nó là tình ái, đa phần nó là tình ái. Bởi vì nó là một cái mối quan hệ tình cảm giữa nam và nữ. Và họ thỏa mãn lẫn nhau những cái nhu cầu của người kia. Tức là ví dụ như hai người nam và người nữ yêu nhau, đúng không? Họ quên, trong một mối quan hệ tình ái,
hay là tình yêu mà họ gọi là tình yêu chẳng hạn, thì hai người yêu nhau nhưng mà chỉ đơn giản là anh thỏa mãn tôi điều gì và tôi thỏa mãn anh điều gì thôi. Đấy là một mối quan hệ cho nhận. Mà một mối quan hệ cho nhận thì nó không phải là tình yêu thực sự. Thì Nó chỉ là một dạng tình cảm, một dạng tình cảm, không phải tình yêu. em thấy nó có vẻ là hơi khó hiểu quá. Thì giống như kiểu là em tìm hiểu về tình yêu á, thì người ta cũng nói là nó cũng là một cái hình thức trao đổi của việc cho và nhận. Không, đối với thầy ấy thì tình yêu tình yêu đích thực nó phải là tình yêu vô điều kiện và một chiều. Kể cả trong tình yêu nam và nữ luôn. Đúng rồi, ví dụ như là giả sử như là bây giờ có một ai đó yêu em, đúng nào, thì em đối xử với cái người ta như thế nào điều đó không quan trọng, còn người ta vẫn yêu em. Nhưng mà vậy thì em tự đặt cho mình câu hỏi là để có một người ta yêu thương mình thì mình cần phải có cái điều kiện gì không? Thầy nghĩ là không cần điều kiện gì cả. Thì ví dụ như giữa cái loài người chúng ta sống với nhau thì ít mà em nghĩ là xảy ra cái việc là tôi yêu thương bạn vô điều kiện lắm. Đúng rồi, bởi vì đa phần con người ích kỷ em. Thực ra em có biết điều gì không? Người ta yêu nhau á, không phải là người ta yêu nhau mà họ yêu chính bản thân họ. Yêu chính bản thân mình. Đúng rồi, ví dụ như giả sử như là em yêu một chàng trai. Bởi vì chàng trai đó sao? Chiều chuộng em. Bởi vì chàng trai đó có cái A, có cái B, có cái C, đúng không nào? Bởi vì là em muốn thỏa mãn những cái thứ gì đó mà em cần phải, ok, thông qua chàng trai này em được thỏa mãn điều đó. Đó chỉ là một mối quan hệ cho và nhận thôi. Vì thế nên là khi mà cái sự cho nhận nó chấm dứt ở một chiều nào đó, người này không cho nữa thì nó sẽ có vấn đề. Và bắt đầu trở nên nó gọi là nó break ra, nó phá vỡ ra và nó chia tay. Còn tình yêu thực sự không có đâu em. Tình yêu thực sự là một cái tình yêu cả đời ấy. Vậy thì làm sao để tìm cho mình được một tình yêu thực sự đây? Không, em không tìm cho mình một tình yêu thực sự, mà em phải có tình yêu thực sự trong trái tim của mình. Ý là bản thân mình phải có cái điều đó trước. Đúng rồi, như thầy nói ở podcast trước, có nghĩa là cái gì em có thì em mới cho đi được. Bây giờ em có tình yêu thì em mới cho đi. Câu chuyện podcast trước thầy nói là khi em có rất nhiều gạo thì sao? Khi em có rất nhiều gạo thì em ăn hết không hết 10 đời thì em lấy cái gạo đó em cho mọi người, đúng không nào? Thì khi mà cũng giống như kiểu thế, khi mà em có dư thừa tình yêu thì em mang tình yêu đó đi cho, không cần nhận lại cái gì hết, bởi vì em thừa mà. Vậy thì giống như là những cái đối tượng mà họ cảm nhận ra cái điều đó thì họ sẽ lại yêu thương mình vô điều kiện à? Khi mà họ cảm nhận được một cái tình yêu vô điều kiện á, thì họ dần dần sẽ được cảm hóa. Và họ sẽ bắt đầu biết yêu thương chính bản thân họ. Và sau đó thì họ mới phát triển cái tình yêu trong họ lớn lên. Và khi đó họ mới có thể yêu được người khác. Cái vấn đề cơ bản khi em yêu một người không phải là em cần người đó, mà khi em yêu một người á, đó là bởi mà em muốn bảo vệ người đó, đối với nếu đó là một người đàn ông. Còn là người phụ nữ thì sao? Còn người phụ nữ đó là khi họ yêu một người á, thì họ sẽ, nói chung là cũng giống như đàn ông vậy, họ yêu thương một cách vô điều kiện nếu họ yêu thực sự. Nhưng mà thầy nói cho em một bí mật thực sự. Một bí mật thực sự của phụ nữ. Đó là gì hả thầy? Đó là người ta tưởng rằng phụ nữ yêu đàn ông, nhưng hầu như gần như hoàn toàn phụ nữ không hề yêu đàn ông. Thì mình cũng có một cái câu hỏi thắc mắc về cái chủ đề phụ nữ và đàn ông này. Nhưng mà trước khi mà đến với cái câu hỏi là phụ nữ có yêu đàn ông hay không á, thì em xin quay lại một chút về cái vấn đề mà mình đang thắc mắc á. Là giống như là hồi nãy em cũng muốn đưa ra một cái câu hỏi với thầy là cái điều kiện á, để mà mình, ý là em đặt ra, ví dụ mình có nhu cầu đi tìm kiếm một cái tình yêu đích thực á, một tình yêu chân thật á, thì bản thân mình phải có cái tình yêu đó trước cái đã, thì mới dễ dàng gặp được những cái người mà họ sẽ có phát sinh những tình yêu đích thực với mình, đúng không?
Cái vấn đề cơ bản là em không cần phải tìm, bởi vì khi em có tình yêu trong trái tim của mình, thậm chí em không cần đàn ông luôn. Em tìm một người đàn ông bởi vì là em tìm chỗ dựa, sự an toàn. Em hiểu nào? Đấy là cái mong muốn của phụ nữ. Khi mà em đã có đầy tràn tình yêu trong trái tim của em thì em không có đi tìm đâu cả nữa. Em chỉ đơn giản là ok, em thấy rằng cái người đàn ông đó em muốn sống cùng họ trong cuộc đời này mà thôi. Sống cũng được mà không sống cũng được. Là có nghĩa là cái tình yêu đó là ở trong bản thân mình, giống như là mình sẽ tự yêu thương bản thân mình được. Mình có thể yêu thương vô điều kiện với những thứ xung quanh, và mình không phải cần cái người đó họ đến với cuộc đời là để giúp đỡ hay là support gì cho mình hết, mà chỉ là mình có nhu cầu để yêu thương người đó thôi. Đúng rồi em, tại vì em muốn cho đi ấy. Vậy thì để làm sao mà mình nhận ra được là bản thân mình có một cái tình cảm chân thật, tình yêu đích thực với người đó đây? Hay là đơn thuần chỉ là một cái tình cảm lại cho nhận nữa? Cái vấn đề phần lớn á, thầy nói này, cái tình yêu thực sự trong cuộc sống này, thầy nói với em là nó vô cùng hiếm, được chưa nào? Nó chỉ có với những ai xứng đáng, ok chứ nào? Xứng đáng là những người là họ có sẵn cái tình yêu thương vô điều kiện hả? Đúng rồi em. Có nghĩa rằng cái vấn đề là khi em trải nghiệm một true love thực sự thì tình yêu nó còn sướng hơn em làm tình nữa, chứ đừng nói là cái vấn đề em cần phải làm tình. Thậm chí em không cần phải làm gì thì em vẫn thích hơn cái điều đó. Em hiểu, nó giống kiểu như em nhìn ngắm mây trời á, em nhìn ngắm cuộc đời đều với một ánh nhìn đầy tình yêu, nó đẹp. Nhưng mà nếu mà nói như thầy thì cái việc mà nam nữ mình gắn kết với nhau hoặc ghép thành đôi thì nó cũng đâu có xấu đâu, đúng không? Thầy không nói nó xấu, nhưng nó phần lớn na ná tình yêu thôi, nhưng mà thực ra họ yêu chính mình. Vậy thì bây giờ ví dụ như những cái cặp nam nữ mà họ đã đến với nhau rồi, hoặc là họ đang trong một giai đoạn tình yêu rồi, thì làm sao để nó phát triển lên thành một tình yêu bền vững hơn? Hoặc là làm sao để cả hai có thể trở thành một cái cặp đôi mà yêu thương nhau vô điều kiện, đã yêu nhau rồi ấy. Nó kiểu vậy chứ, nếu như mà, tại vì nó cũng đâu có xấu đâu, bản chất nó không xấu, nhưng mà làm sao để mình có thể định hướng cho cái tình yêu đó nó đúng đắn hơn? Cái việc quan trọng của hai người á, để có thể có nhiều tình cảm với nhau hơn và để có thể gọi là kết nối được với nhau như thầy định nghĩa về tình yêu, cái người gọi là hai người nó phải có cái sự thấu hiểu lẫn nhau, đúng không nào? Mà cái sự thấu hiểu lẫn nhau đấy đến từ cùng cái mức độ suy nghĩ, cùng cái góc nhìn trong cuộc sống. Có nghĩa là em không thể nào, ví dụ như bây giờ em không thể nào nói một người lớp 9, một người lớp 3 nói chuyện với nhau được. Hai cái người đấy góc nhìn nó khác nhau, nhưng làm vợ chồng thì nó mâu thuẫn, nó chắc chắn là, đúng không em? Thì cái vấn đề là gì nhở? Bây giờ phải nâng cái tầm của cả hai người lên xem nhau. Người lớp 9 thì cũng người lớp 8, lớp 7 gì đó thì nói chuyện với nhau mới hợp chứ. Còn nếu mà giả sử nó cách xa nhau về cái góc nhìn quá thì làm sao mà hợp? Thế nên là bước 1 đó là cần phải học hỏi, cả hai người cùng phải học hỏi để phát triển cái tư duy của mình lên, đừng có ở một chỗ. Thì lúc đó hai người mới có thể gọi là dần dần thấu hiểu lẫn nhau. Mà thấu hiểu lẫn nhau thì hiểu những cái giá trị của nhau. Mà hiểu những giá trị của nhau thì trân trọng nhau. Trân trọng nhau thì nó phát sinh cái tình cảm lên. Và dần dần nó phát triển ngày càng cao hơn nữa. Và sau đó tình cảm nó sẽ phát triển lên một cái dạng gọi là tình thương, nó dai dẳng và bền bỉ. Ấy thì còn để phát triển lên tình yêu vô điều kiện đó thì họ phải rèn luyện nhiều. Tại vì vấn đề cơ bản là họ vẫn cần một điều kiện nào đó. Còn vô điều kiện thì nó giống kiểu, nói một cách ra là tình yêu của Đức Phật ấy. Đấy là một dạng tình yêu. Ông có thể yêu thương nhân loại. Vậy thì ví dụ nó có một cái mức độ, hoặc là thầy có thể nói rõ hơn về cái việc đó là bây giờ hai người phải làm sao để phát triển lên cái giai đoạn mà vô điều kiện hay không? Thế thì mình phải rèn luyện cái gì? Mình đi học về Học cách yêu hả? Học cách yêu thương vô điều kiện hả?
Đúng rồi, học với cách yêu thương vô điều kiện. Tức là mình luôn luôn phải thực hành ra cái quyết định, cái hành động mà nó yêu thương vô điều kiện. Thì khi em làm một thứ gì đó, ví dụ như bây giờ em chưa có khả năng yêu thương vô điều kiện với một ai đó, thì ví dụ em rất là ghét một người chẳng hạn, em không thể yêu được nó, nhưng mà bây giờ em quyết là bây giờ yêu thương vô điều kiện nó thử xem. Thì bây giờ em quyết, bước 1 là em phải quyết đó chứ, đúng không? Thì bước 2 thì em mới bắt đầu là thực hành cái điều đó. Bây giờ người ta ghét mình, ok, không sao cả, bây giờ mình thử tặng quà người ta xem sao. Ví dụ đấy là một hành động yêu thương, đúng không nào? Nhưng mà mình biết là ok, mình cũng ghét nó, nhưng mà bây giờ mình quyết định ngược lại là bây giờ mình phải tặng quà xem sao. Có nghĩa là mình thể hiện càng nhiều trạng thái và cảm xúc cũng như là hành động mình yêu thương người ta. Đúng rồi, mà nếu thì lúc đó cái hành động đó nó sẽ chuyển hóa em. Ý là em cũng dần cảm nhận được cái gì hay ho từ người đó. Ý là trước đây thì em cũng có thử cái cách đó với đồng nghiệp của mình ấy. Ý là họ cũng vẫn có làm rất là nhiều điều em khó chịu, nhưng mà em vẫn đối xử rất là nice, rất là tử tế với họ. Nhưng mà em thấy cái hành vi của họ nó vẫn chưa thay đổi với mình, nó chưa có một cái phản ứng lại. Thì cái đó là nó không có kết quả hay là như thế nào rồi? Có thể lý do thứ nhất là do em chưa tiếp cận đúng cách. Cũng có thể lý do thứ hai là thằng đó nó EQ hơi thấp chẳng hạn. Thì có thể là nó không có gọi là cảm nhận được cái tình cảm đó. Vậy thì trước khi mà mình có thể bước đến một cái bước xa hơn trong tình yêu, đó là tình yêu vô điều kiện ấy, thì bây giờ em cũng đặt một cái câu hỏi thực tế đi, là ví dụ mà mình đang trong một mối quan hệ tình cảm đi ha, thì làm sao để mình biết được là cái người đó họ có yêu thương mình chân thật hay không, hay là đang ở trong một mối quan hệ cho nhận nào khác? Làm sao để biết người đó có yêu mình thật lòng hay không Chà, câu hỏi này khó đấy. Tại vì là vấn đề cơ bản là cô gái đó cũng cần phải có trí tuệ chứ. Quay về việc có trí tuệ. Em hiểu không nào? Hiểu. Thế đau khổ. Nếu mà con gái mà có trí tuệ thì cuộc đời của họ cũng đỡ khổ. Em công nhận không nào? Nhưng mà bởi vì họ thiếu trí tuệ, thế nên là cuộc đời họ đau khổ là phải. Nhưng mà có một cái vấn đề là như thế này nữa, nghĩa là cái giai đoạn đầu lúc nào mà mình gặp nhau, bắt đầu mình cũng sẽ show off ra cho đối phương là toàn là tôi hoàn hảo này, tôi xinh đẹp này, kiểu con gái thì make up đồ này nọ các thứ, đúng không? Okay. Còn con trai thì bắt đầu có tiền bạc, hoặc là bắt đầu mình thể hiện ra là mình là một người đàn ông ga lăng. Đó, thì cái đó nó dễ đánh lừa cảm xúc ban đầu lắm. Đó thì làm sao mà bây giờ mình phải cần cái điều gì để mình nhìn nhận ra là cái người này bản chất họ thật sự phải như vậy hay không? Hay là đó chỉ là những cái tán tỉnh lúc đầu thôi? Trước tiên thì cái này là một bài tập tâm lý, nhưng mà trước tiên thì thầy nghĩ rằng là để nhận ra cái người khác có cái tình cảm thật với mình hay không á, thì mình thử xem họ có nghĩ cho mình hay không. Nghĩ cho cảm xúc của mình, nghĩ cho mình, cho tổng thể của con người mình, cho cảm xúc, cho những nhiều thứ khác. Đôi khi ví dụ như là họ có thể quan tâm đến cái việc đó là phát triển em lên, chứ không phải là chỉ để gọi là em ăn cơm chưa chẳng hạn. Mà nó phải là cái gì nhỉ? Nó phải là đồng hành, nó phải là cái sự cùng nhau phát triển lên, thì người đó sẽ quan tâm em, mong muốn em phát triển. Thì chắc đó cũng là cái câu trả lời cho cái việc là như thế nào là một cái tình yêu đích thực, đúng không? Nhưng mà ví dụ như là trong tình cảm nam nữ như vậy thì tại sao mà chúng ta lại hay ghen? Cảm giác ghen tuông của con trai và con gái khác nhau. Đúng rồi. Con gái ghen á, bởi vì bản tính của con gái là họ thích sự an toàn. Vậy thì một cái con cái khác tới lãnh địa của họ, tới cái tức là họ luôn luôn có cái tư duy phòng vệ, tư duy phòng vệ trước những cái điều đó, trước cái sự gọi là mất đi người yêu của mình đó.
Tức là cái cảm giác đó nó xuất phát từ cái sự thiếu an toàn của một cô gái. Cô ấy càng cảm giác thiếu an toàn thì cô ấy càng ghen. Vậy nhưng mà ý là ở cái phía người con trai á, họ cũng phải tạo cho người con gái một cái cảm giác an toàn nữa chứ, đúng không? Hay là bản thân người con gái là phải như thế nào đó đối với cái việc là cảm thấy an toàn của mình? Thầy nghĩ thì thầy thích rằng là để cuộc sống của các cô gái ngày nay đỡ gọi là khổ hơn chẳng hạn, thì các cô gái cần phải độc lập, tự chủ, phải tạo ra cái sự an toàn cho chính họ, đúng không em? Thì khi mà các cô gái thiếu độc lập tự chủ mà họ sẽ rất bị phụ thuộc, và đôi khi họ không dám gọi là thoát ra trong một cái nghịch cảnh chẳng hạn, đúng không Thì nào? Cũng hoặc là không thể thoát ra một cái nghịch cảnh nào đó. Thì nó giống kiểu như bây giờ nó có rất là nhiều thứ xảy tới trong cái cuộc sống này, ví dụ như những cái người phụ nữ họ ly hôn nhiều mà, đúng không nào? Đó. Thì sau cái ly hôn đó thì phụ nữ rất là thiệt thòi, bởi vì họ có nghĩa là họ bị phụ thuộc hơn đàn ông, nhiều phụ nữ bị phụ thuộc hơn đàn ông, thì và họ còn phải nuôi con nữa, thì rất là em nghĩ cái điều đó nó ảnh hưởng như thế nào đến cuộc đời họ. Thế nên là cái việc mà an toàn, thì cái tư duy an toàn thì người phụ nữ thầy nghĩ lên phải loại bỏ. phải loại bỏ luôn hả? Nhưng mà cái đó không phải là cái thiên tính mà khi mà Tất nhiên đúng là sinh thiên ra... tính họ không loại bỏ được. Nhưng mà cái ý thầy nói là bây giờ họ tập trung tạo ra sự an toàn cho họ, chứ không phải là trông chờ cái sự an toàn đó từ người khác. Là giống như là mình sẽ có một cái cuộc sống riêng của mình, có một cái sự nghiệp riêng, có Đúng những rồi. cái thú vui riêng, nói chung là tạo ra một cái cuộc sống cá nhân. Đúng rồi em. Để mình có thể tự lập hơn. Đúng rồi. Bởi vì như thế thì cái sự mới mẻ trong người phụ nữ nó mới luôn có. Và khi mà sự mới mẻ trong người phụ nữ luôn có thì nó phải tạo ra sức hút đối với người đàn ông. Thì khi mà họ tạo ra sức hút đối với người đàn ông thì nó giúp cho cái mối quan hệ đó bền chặt hơn. Và ngược lại thì đàn ông cũng vậy hay sao thầy? Có nghĩa là cái thiên tính của người ta cũng là sinh ra thì để bảo vệ người phụ nữ. Đúng rồi. Thì phía người đàn ông đó thì họ cũng phải rèn luyện cho mình, hoặc là ngay cái bản tính của người đó cũng phải có một cái sự chân thành và bảo vệ cho người phụ nữ chứ, đúng không? Chứ nếu không thì nó không hấp dẫn. Đúng rồi. Một người đàn ông thực sự là một người sinh ra để bảo vệ người khác. Sinh ra để bảo vệ gia đình của mình, sinh ra để bảo vệ người mình yêu thương, người phụ nữ của mình, sinh ra để bảo vệ đất nước, sinh ra để kiến tạo thế giới. Đàn ông phải là trụ cột. Đó là quan điểm của thầy. Vậy thì giữa hai cái người đó, một người thì có một cái thế mạnh này là bảo vệ, và một người thì muốn được bảo vệ, thì hai cái nhu cầu đấy em thấy nó cũng nó matching với nhau mà. Đúng rồi. Những cái vấn đề cơ bản là bởi vì đàn ông bây giờ nhiều người họ không bảo vệ phụ nữ. Em hiểu không nào? Thì bây giờ thì thầy phải nói là ok, phụ nữ, nếu mà đàn ông không bảo vệ phụ nữ thì bây giờ họ phải tự bảo vệ họ chứ sao. Rồi, cái đó thì em hiểu. Chứ còn nếu mà tất cả xã hội mà đàn ông sinh ra đều có tư tưởng là phải bảo vệ phụ nữ thì đâu còn cái câu chuyện gọi là phản bội nhau hay là đau khổ trong tình yêu, đúng không? Đúng rồi. Vậy thì ví dụ như mà trong cái việc tình cảm nam nữ như vậy á, thì thường là chúng ta sẽ hay thấy tổn thương khi mà không được cái người kia đáp lại tình cảm của mình. Đúng rồi. Thì tại sao xảy ra hiện tượng thế? Đó là một cái đến từ lòng tham. Khi mà em muốn một thứ gì đó nhưng em không có nó, em sẽ đau khổ. Nhưng mà em đang cho đi mà, em đang cho tình yêu. Thì em cũng là bên người đang cho tình yêu đi trước mà. Nhưng mà em kỳ vọng nó sẽ nhận lại. Là do sự kỳ vọng của mình, đúng không? Đúng rồi, kỳ vọng đó chính là tham. Cái tham gọi là cái tham mong nhận lại một thứ gì đó. Nhưng mà nếu mà đó là tình yêu vô điều kiện thì em lại không đau khổ. Tại em đâu kỳ vọng nữa, đúng không? Tại vì tình yêu vô điều kiện, đúng rồi, em không có kỳ vọng cái gì cả, em đang cho đi tình yêu mà. Vậy thì ví dụ mà trong cái mối quan hệ tình cảm mà giữa hai người mà xảy ra mâu thuẫn á,
thì mình làm thế nào để có thể giải quyết với nhau những cái mâu thuẫn đó, để tránh bị những cái tổn thương? Hầu hết tất cả các mâu thuẫn á, là bởi vì họ ít có nói chuyện thẳng thắn với nhau. Giao tiếp, đúng không? Đúng rồi. Giao tiếp. Họ ít có trò chuyện với nhau. Họ ít có nhiều cái khoảng thời gian để chia sẻ với nhau về những cái vấn đề họ đang gặp phải trong cuộc sống. Thì khi đó nó sẽ vô tình tạo ra một cái khoảng cách và sự không thấu hiểu. Thì từ đó sinh ra cãi nhau. Vậy thì cái chìa khóa vẫn là giao tiếp. Chìa khóa vẫn là phải là đúng rồi, giao tiếp, kết nối với nhau, dành thời gian cho nhau. đúng rồi. Thì và như cái chìa khóa quan trọng nhất thầy nghĩ rằng là vẫn là cái sự thấu hiểu đến từ trí tuệ, thì nó sẽ giúp giải quyết được cái vấn đề về mâu thuẫn đó. Thấu hiểu đến từ trí tuệ à? Em nghe thầy chia sẻ từ nãy đến giờ thì hình như nó cũng khớp với các giai đoạn trong tình yêu, đúng không? Thì không biết là theo quan điểm của thầy thì trong tình yêu thì nó sẽ trải qua những cái giai đoạn nào, và cái giai đoạn nào sẽ là cái quyết định là cái tình yêu đó có đi đến sự bền vững hay không? Tình yêu có trải qua giai đoạn nào à? Nếu mà dùng chuẩn từ thì nó là mối quan hệ tình yêu, mối quan hệ gọi là tình cảm, nó sẽ trải qua những giai đoạn nào, đúng không nào? Còn tình yêu nó sẽ trải qua giai đoạn nào? Tại vì tình yêu thầy đã nói nó một trạng thái à. Vậy thì cái mối quan hệ nó sẽ phát triển qua nhiều giai đoạn. Cái giai đoạn thứ nhất đó là mình gặp gỡ nhau, mình nói chuyện, là giai đoạn kiểu như bạn bè thôi, em hình dung nào, mối quan hệ mới chớm bắt đầu. Sau đến giai đoạn thứ hai nữa là cái giai đoạn skinship, tức là những cái mối quan hệ mà nó thân mật hơn, chúng ta có thể đi chơi với nhau, động chạm với nhau. Động chạm ý nói là khoác vai, nắm tay kiểu như thế. Thì đó là một mối quan hệ skinship, tức là lên một mức độ á. Xong sau đó cao hơn nữa thì nếu mà giả sử họ phát sinh những cái tình cảm nam nữ thì nó bắt đầu chuyển qua mối quan hệ, tức là nâng cao một cái mức độ quan hệ hơn nữa. Và đến cái lúc mà nó phát triển lên một cái tức là đã trở thành người yêu của nhau rồi, thì nó có hai xu hướng. Một là đi đến được với nhau, đúng không nào, và một là chia tay, đúng không? Như đó là giai đoạn thấu hiểu, đúng không? Thì cái giai đoạn này là cái giai đoạn mà họ yêu nhau được một thời gian, và sau đó là nó có những cái mâu thuẫn xảy ra. Vậy thì cái điều mà quyết định là cái mối quan hệ tình cảm này nó có bền chặt hay không, hoặc là mình có thể tiến triển lên tới một mức độ tình yêu xa hơn hay nữa không á, thì nó nằm ở giai đoạn nào? Nó nằm ở giai đoạn mà cãi nhau rất là nhiều. Cãi nhau rất nhiều. Cãi nhau là không thương nhau à? Nó có hai giai đoạn cãi nhau nhưng mà giúp hiểu nhau. Cái cách mình hành xử trong cái lúc mà mình cãi nhau á, nó giúp mình hiểu nhau. Còn một cái cách hành xử khác nó phá vỡ luôn mối quan hệ, đã làm tổn thương. Đúng rồi. Thì trong cái giai đoạn này nó có gọi là giải quyết mâu thuẫn. Thì giải quyết mâu thuẫn, một là anh giải quyết mâu thuẫn tốt thì anh sẽ phát triển. Anh giải quyết mâu thuẫn không tốt thì anh sẽ tiêu thôi. Thì cái việc mà trong cái lúc mà những cái cặp đôi mà hay cãi nhau nhất, nếu mà họ vượt qua được thì mối quan hệ đó rất là khăng khít và lâu dài. Còn mối quan hệ mà kiểu như là cãi nhau và càng ngày càng gọi là càng xa nhau ấy. Vậy thì tự chung cái nguyên nhân vẫn là cái cách giải quyết vấn đề của mình à? Lúc đầu người đàn ông hoặc là có thể là, đối với thầy thì thầy nói về quan điểm đàn ông. Okay, thì người đàn ông có thể là thích một phụ nữ bởi ngoại hình. Nhưng mà sau khi mà càng tiếp xúc nhiều với cô ấy, người đàn ông đó không cảm thấy rằng là cái tính cách cô này nó
thực sự tuyệt mà tính cách rất là kỳ cục chẳng hạn, thì người đàn ông sẽ bị gọi là mất đi cái cảm hứng, tụt mood đấy em. Vậy nên là cái nhan sắc thì ok, đồng ý là nó tạo điều kiện, tạo cơ hội để kết nối với nhau, nhưng mà cái tính cách của con người mới là những cái thứ thực sự lâu bền. Vì thế nên mấy cái podcast ngày hôm nay mình toàn nói về tính cách không à. Mình định nghĩa về cái tình yêu nó hơi lớn lao một chút. Nhưng mà thì cũng quay lại với cái việc mà tình cảm nam nữ và tình ái á, thì em cũng có một cái câu hỏi là người ta cũng có cái quan niệm là hôn nhân là nấm mồ của tình yêu. Thế thì tại sao nếu mà yêu nhau xong rồi lại đưa đến một cái nấm mồ như vậy thì người ta để kết hôn để làm cái gì? Tại vì vấn đề cơ bản là nếu nó thực sự là tình yêu thì chắc chắn hôn nhân không phải là nấm mồ. Em là do những thứ na ná giống toàn tình là yêu. na ná là tình yêu nên là hôn nhân với là nấm mồ, đó mới là vấn đề. Bởi vì khi mà mối quan hệ cho nhận nó bị mất đi một chiều thì cái mối quan hệ đó nó sụp đổ và nó là nấm mồ thì đúng rồi còn gì nữa. Tại vì họ đã sai ngay từ ban đầu, từ quan điểm rồi, nên người ta nói đúng, hôn nhân là nấm mồ. Tại vì em hình dung nào, đã sai từ tư duy thì cái hành động sai, kết quả sai. Nên hôm nay thầy mới chia sẻ cái điều đó. Vậy thì từ phía người đàn ông họ có tự tạo cho mình một cái ràng buộc gì? Bởi vì là em có đọc trên mạng thì thấy Mỹ Tâm có chia sẻ một cái nội dung là như thế này, là yêu nhau thì chỉ cần ở bên nhau là đủ và không cần phải cưới hỏi ràng buộc gì hết. Thì em tự hỏi là liệu cái tình yêu đích thực thì nó có tồn tại trong một mối quan hệ mà mình không cần cam kết hay là không cần bất kỳ một cái gì ràng buộc ở hai phía không? Thầy nói này, khi em có tình yêu thì tình yêu đó là một sự cam kết lớn nhất. Bởi vì khi em yêu con chó của em có bao giờ bỏ nó không? Tình yêu đích thực đó đúng không? Là không bây giờ đâu cần con chó nó yêu em vẫn yêu nó thế thôi. Thì lại quay về việc yêu thương vô điều kiện. Thì đúng rồi. Thì vậy thì khi em có tình yêu thì em không cần nghĩ đến sự cam kết, bởi vì em sẽ cam kết. Chỉ có thứ không phải tình yêu em mới không cam kết thôi. Em hình dung không? Tại vì là vấn đề cơ bản là thầy nói rồi, bây giờ cái xã hội ngày nay na ná giống tình yêu thôi, không có tình yêu. Vậy na ná giống tình yêu là có nghĩa là bây giờ, ví dụ như là bây giờ giả sử như là một chàng trai thích em vì em rất là xinh đẹp chẳng hạn, họ cần cái xinh đẹp của em. Còn em thích người ta bởi vì người ta giàu chẳng hạn, thì chỉ cần một cái thứ gọi là chấm dứt thì rõ ràng là mối quan hệ đó sẽ chấm dứt, bởi vì nó mất đi một chiều rồi. Vậy thì mối quan hệ mà nó luôn luôn có tính hai chiều như thế và phải hai chiều như thế thì chắc chắn một ngày nào đó nó sẽ đứt. Liệu thì có cái tính hai chiều nào nó tồn tại mãi mãi không? Ví dụ người đó duy trì cái sự đẹp mãi xong không rồi, có cái tính hai chiều nào mãi mãi cả em. nó cũng sẽ dẫn đến sự đau khổ thôi. Đúng rồi em. Chỉ có thể là nếu mà giả sử như là cái việc là em quyết định rằng em sẽ yêu thương người đó vô điều kiện, và đó là một quyết định mãi mãi. Vậy thì liệu có tồn tại đơn thuần cái tình bạn giữa nam và nữ hay không? Thầy nghĩ là vẫn có. Vẫn có. Đúng rồi. Tại vì với đàn ông thì có những cô gái mà gì nhờ chàng ta không bao giờ có cảm xúc cả. Nên là nếu mà cái người đó mà là bạn mình thì cũng không có vấn đề gì. Vậy thì liệu là ví dụ một mối quan hệ nam nữ đơn thuần như vậy thì mình có thể xây dựng một cái tình yêu đích thực trên cái nền tảng tình bạn đó không? Việc tình bạn phát triển thành một mối quan hệ tình yêu thì nó khá là bền vững. Tại vì nó có nhiều cái giai đoạn và thời gian để có thể có nhiều kỷ niệm với nhau và hiểu nhau hơn. Thì lúc đó thì nó bắt đầu từ một cái thứ có móng như thế thì nó sẽ bền vững, khá bền vững. Còn như ngày nay em biết người ta yêu đương có thể anh yêu em sau đúng một ngày em ạ. Đúng rồi, chỉ cần nhắn một cái tin thôi mà. Ý là nó nói ra câu nói đó dễ hả? Hay là người ta kiểu thấy nó na ná tình yêu cho nên là người ta quyết định nó thành tình yêu? Không phải, vì nó nói câu đó dễ em. Và cái điều tiếp theo nữa là các cô gái cũng đều thích nghe câu đó, xong thực thật. Thì con gái yêu bằng con trai bằng mắt, con gái bằng tai đúng không? Đúng rồi em. Các cô gái rất thích ngọt, và đó là một điểm yếu chí mạng khiến cho cuộc đời các cô đau khổ.
Thì một trong những cái lỗi mà dẫn đến cái sự đau khổ trong tình ái thì cũng là yêu sai người, yêu không đúng người. Thì đó, thì ngoài cái việc là mình coi là cái người đàn ông đấy có biết nghĩ cho mình hay không, thì còn cái cách nào nữa để mình biết đó là đúng người hay không? Em thử hỏi chàng trai đó suy nghĩ như thế nào về việc cưới mình. Mới quen nhau thì cũng đã hỏi về vấn đề cưới luôn. Nếu mà lúc đó em đủ dũng cảm, em có thể hỏi. Nhưng mà tại sao cái việc là một người đàn ông lấy một người phụ nữ nó lại mang cái tính quyết định là cái người đó có đúng người với mình không? Cái vấn đề không phải là ở câu trả lời của anh ta, Ừ. mà vấn đề là cách anh ta trả lời. Thật ra em không phải đàn ông cho nên em cũng không có rõ về cái việc cái cách anh ta trả lời. Thì thường thì đàn ông sẽ trả lời như thế nào? Thầy nghĩ là họ có cái kế hoạch cho cái điều đó. À. Họ có kế hoạch cho điều đó. Và nếu mà em phải nhìn được cái ánh mắt chàng trai đó là rõ ràng đó là kế hoạch mà anh ta sẽ thực hiện. Vậy là nó cũng 50-50 lắm ha. Các bạn nữ nếu mà muốn tìm xem là mình có tìm được đúng người hay không thì nhớ hỏi là ông có lấy tôi không nha. Để nghe xem là cái kết quả của Không họ như phải thế ông nào. không phải hỏi ông có lấy tôi hay không, À. mà hỏi là ví dụ như là giả sử như là sau này anh có nghĩ về cái chuyện mà mình có thể đến với nhau hay không. Ý là đi xa hơn, đồng hành cùng nhau, đúng Đúng không? rồi. Thường thì phụ nữ họ ít hỏi câu đó. Tại vì phụ nữ có xu hướng bị động nhiều hơn là chủ động. Và đôi khi thì phụ nữ có cái tính cách chờ đợi nhiều hơn. Kiểu như là rõ ràng là yêu chàng ta nhưng mà đợi chàng ta tỏ tình thì mới chịu. À, ý là làm giá đó phải không? Có giá đó đúng không? Thì kiểu như thế. Và thì thêm một cái điều nữa là trong cái việc tình cảm á, thì chắc chắn thì không thể tránh khỏi được những cái phát sinh cái cảm xúc đau khổ. Đau khổ ở đây ý em nói là nó sẽ có nhiều mặt, giống như kiểu là đôi khi mình phải học chấp nhận một số cái tính cách của nhau. Ở đây thì em là người phụ nữ đi ha, thì em thì có thể học là ví dụ mình sẽ học cái cách chấp nhận một vài cái tính, ví dụ vô tư hoặc là vô tâm của đàn ông, đôi khi dẫn đến vô tâm một chút thì nó cũng sẽ dẫn đến cho mình cảm giác khó chịu và đau khổ. Thì nhưng mà giữa cái việc đau khổ để trưởng thành đó, để mình hiểu cái người đàn ông đó hơn, để mình thông cảm cho họ, và cái việc mà đau khổ khi mà mình đang ở trong một mối quan hệ không lành mạnh á, thì làm sao mình phân biệt được hai cái điều đó đây? Bởi vì đôi khi là bọn con gái tụi em nó sẽ có cái xu hướng là cam chịu, hy sinh một chút đó, thì làm sao để phân biệt được hai cái sự đau khổ đấy trong chuyện tình cảm đây? Tại sao em cần phải phân biệt? Bởi vì là em cũng sợ chứ, lo sợ là mình quen cái người đó mà ví dụ như giống như thầy, nó đâu đơn giản chỉ qua cái câu là hỏi xem anh ta có kế hoạch gì trong tương lai đâu. Mình sẽ lo sợ là ví dụ cái quãng đường này mình đi, nói chung là nó cũng có điều kiện, mình sợ tốn thời gian của mình sợ tình yêu của mình bị tổn thương đó, mình sợ là mình phải làm sao để vượt qua được cái nỗi đau đó. Tại vì là mình đã bị đau nhiều quá, thế nên là bây giờ mình sợ, đúng không? Thì kể cả họ chưa đau họ cũng sợ chứ thầy. Không, người chưa đau thì chắc họ không sợ lắm đâu. Chỉ có người đã từng bị tổn thương mới sợ thôi. Giống kiểu tình yêu đầu của em yêu một cách hăng hái chẳng hạn. Chứ em có sợ gì đâu. Xong đến một mối tình nào gây tổn thương thì em mới sợ chứ. Nhưng mà tại vì á, con gái sợ nhiều quá nên là tình yêu đối với họ lúc nào cũng đau khổ em ạ. Tại vì trong cái lúc mà yêu đương họ lúc nào cũng sợ mà em. Có nhiều nỗi sợ một chút. Thì có phải là lúc đó họ cũng cảm thấy là suốt ngày không thoải mái với cảm xúc của họ. Đúng không nào? Nghĩ nhiều quá, suy nghĩ quá nhiều, bị suy diễn, overthinking nữa. Vậy thì rõ ràng là đau khổ thực sự. Nói chung là thầy nghĩ sinh ra làm con gái là vốn dĩ đã khổ hơn đàn ông rồi. Thì chắc là các bạn nữ là nên sống với hiện tại nhiều hơn, đúng không? Trải nghiệm những cái thứ mà mình đang có trước. Họ lên tập trung vào bản thân họ. Như thầy nói, nếu mà họ tìm kiếm, tức là họ tạo ra cái sự an toàn cho chính họ, và cái suy nghĩ của họ tập trung vào họ, thì họ sẽ không suy diễn nữa. Bởi vì em biết suy nghĩ của con gái mà khi mà họ rảnh rỗi, khi mà họ có cảm xúc nhiều với ai đó, thì
cái đầu óc của họ là không phải là công việc mà toàn là về người đó, hoặc là các vấn đề của người đó, hoặc của vấn đề của mình với người đó, thì bắt đầu suy diễn thôi. Và thầy biết rằng phụ nữ suy diễn thật là kinh khủng đó, Thật là kinh khủng. chứ không phải là vừa đâu. Đầu óc đàn ông không thể tưởng tượng được sự suy diễn của họ. Đầu óc đàn ông quá đơn giản so với sự phức tạp trong đầu óc của phụ nữ. Vì nó rất là tiểu tiết. Thế nên là lúc nào họ cũng suy diễn, và suy diễn thì chắc chắn nó sinh ra đau khổ rồi. Thế nên là phần lớn đa phần là cứ không hiểu sao những phụ nữ yêu đương là kiểu gì thì cũng đau khổ. Không đau khổ cái này thì đau khổ cái nọ. Nhiều khi là đau khổ thì cho tự mình làm ra luôn. Thì đa phần họ tự làm ra mà. Nhưng mà thì nếu mà nói đi thì cũng phải nói lại là phía đàn ông ấy, thì đôi khi là những cái sự kiện đó nó cũng phải có thật. Ví dụ như là mình không chung thủy này, hoặc là mình lừa dối, hoặc là mình cũng vụ lợi một cái điều gì đó. Đương nhiên là em không phải là đang nói về mặt xấu, nhưng mà đang trong cái trường hợp giả định là như vậy, thì phụ nữ họ mới suy diễn, họ mới lo sợ. Giả sử cái điều đó nó xảy ra, ví dụ như là cái điều đó nó xảy ra, thì vấn đề cơ bản là mình biết nó thì chia tay, đúng không nào? Thế còn nếu mà nó không xảy ra thì mình đau khổ. Thì mình đau khổ. Ok chứ nào? Thì đừng có nghĩ về nó nữa. Vì chỉ tốt nhất là mình ít khi nào nó xảy ra đi thì chia tay. Em hình dung lúc nào? Rồi, thì đợi ok. đến lúc xảy ra, thì ít nhất là đến cái lúc em xảy ra thì em không có đau khổ. Còn đến lúc chia tay đau khổ sau tính sau. Thì nói chung là Chứ bây giờ em bây giờ em cứ suy diễn suốt. Đúng không nào? Thì nếu như mà ví dụ như trong việc tình cảm nó có đổ vỡ đi, do nhiều nguyên nhân khác nhau, thì làm sao để nhất là người phụ nữ đấy, có thể vượt qua được những cái vết thương đó và tự chữa lành cho bản thân mình? Thường phụ nữ họ chia tay, xong đó là họ lại có một cái mối quan hệ khác thay thế vào để lấp đầy cái đó. Và cứ như thế cái vòng lặp nó xảy ra liên tục. Tại sao vậy? Tại vì họ yêu bởi vì họ cô đơn em ạ. Họ yêu vì họ cô đơn. Đúng rồi, họ yêu bởi vì họ cô đơn. Họ mong muốn có một chỗ dựa, mong muốn một sự an toàn nào đó, thì hoặc là mong muốn cảm nhận được một cái sự yêu thương nào đó. Thế là họ yêu chính bản thân họ. Đúng rồi, họ yêu chính bản thân họ. Nhưng mà họ yêu chính bản thân họ, nhưng mà họ không yêu thương bản thân họ. Yêu chính bản thân họ lại không yêu thương bản thân họ. Đúng rồi, có nghĩa là họ yêu chính họ thôi, nhưng mà thực tế mà nói cái tình yêu trong họ không có. Như ban đầu thầy nói tình yêu trong họ nó không có. Tại vì như thầy nói, để yêu được một người khác mà không bị tổn thương chỉ có cách là mình có tình yêu với cuộc đời này. Lúc đó em không có cách nào bị tổn thương hết. Còn khi nào mà em không có tình yêu mà em đi tìm tình yêu thì kiểu gì cũng bị tổn thương. Vậy là chúng ta phải ngay lập tức là ngăn cái việc đi tìm kiếm tình yêu đi. Chúng ta phải tự biết yêu thương lấy cuộc đời này đi. Đúng rồi. Thì đó mới là cách tối ưu nhất. Đúng rồi, cách tối ưu nhất đó là phải có tình yêu với cuộc đời này, với chính mình. Vậy thì cái quan điểm như thầy nói thì em đang hiểu là đàn bà người ta không có yêu đàn ông, yêu chính bản thân người ta thôi. Vậy thì nhưng mà em cũng đọc trên mạng và thấy cái quan điểm xã hội là người ta sẽ nói là đàn ông thì cần tình dục, còn phụ nữ thì cần tình yêu. Yêu ở đây là yêu cái gì? Thầy vừa mới chứng minh là họ không yêu đàn ông và họ cũng chả yêu bản thân họ luôn. Phụ nữ thì họ cần tình yêu. Đúng rồi. Cái cần của phụ nữ thực ra là cái cần đó là cái sự bảo vệ cơ, sự an toàn cơ. Phụ nữ cần cái đó là cái cao nhất, sự bảo vệ, sự an toàn. Tại vì cái bản năng của phụ nữ đó là duy trì tức là phát triển giống nòi. Thì cái bản năng đó nó cần, tức là nó được phát triển, nó được tiến hóa từ khi còn rất là xa xưa lên, thì cái bản năng đó nó cần được đảm bảo an toàn để có thể sinh sản một cách tốt nhất. Thế nên là cái mong muốn an toàn đó có từ rất xa xưa, có trong gen của người phụ nữ rồi. Đấy.
Thì nó cũng là mong muốn thuần tự nhiên. Vậy thì quay lại cái bí mật lúc đầu mà thầy có bật mí cho các bạn á. Thầy nói thầy có một cái bí mật rất là lớn. Hôm nay thầy sẽ bí mật rằng là đàn bà thì không yêu đàn ông. Bây giờ phải quay lại cái đó hả? Sao lúc đấy nó trôi đến giờ luôn hả? Thì bây giờ để đến đoạn này thì mình bật mí, thì em nghĩ là thì thầy chia sẻ thêm quan điểm của mình về cái việc là tại sao lại thầy lại có cái suy nghĩ như vậy đi. Đàn bà không hầu hết nhá, chứ không phải là toàn bộ. Nói thế thì sai chết. Hầu hết là không yêu đàn ông. Mà họ yêu chính bản thân họ thông qua người đàn ông mà thôi. Thực ra người phụ nữ đó yêu người đàn ông đó bởi vì người đàn ông đó mang lại cho cô ấy cảm giác gì. Nhưng mà cái điều đó nó không sai đúng không? Không có nói sai hay đúng, mà ý nói là chỉ nói là cái vấn đề là như thế thôi, đâu có Thế sai đúng đâu. em sợ là mọi người sẽ nghĩ là vậy là bây giờ chỉ có đàn ông mới đem lại hạnh phúc cho nhau. Không, nhưng ý thầy nói là đàn bà thì họ yêu chính họ nhưng thông qua người đàn ông. Tức là người đàn ông đấy, có người đàn ông mang lại sự an toàn, có người mà đàn ông mang lại sự gọi là yêu thương, đúng không? Có người mà đàn ông mang lại sự nhiều cái cảm xúc khác nhau lắm. Nói chung là ý thầy thì phụ nữ phần lớn họ không yêu đàn ông, chẳng qua đàn ông ngây ngô thôi em. Ghê, thế bây giờ đàn ông lại thành ra là một Không, thí sinh vô nhưng mà tội. không vấn đề gì cả em ạ. Tại vì một người đàn ông thực sự thì không cần phụ nữ yêu em ạ. Không cần phụ nữ yêu. Đúng rồi, nhưng mà vẫn yêu phụ nữ đúng không? Đúng rồi, bởi vì họ sinh ra để bảo vệ phụ nữ mà. Thế nên nó phải khớp với nhau. Và phụ nữ có nghĩa thì... là ví dụ như em gặp một người đàn ông thực sự, họ sẵn sàng gọi là gì nhỉ, yêu em vô điều kiện. Nếu mà là người đàn ông thực sự, họ sẽ bảo vệ cho em, quan tâm và lo lắng cho em mà không cần nhận lại. Đấy là một gentleman thực sự đó. Nếu thế người đàn ông thực sự đó, nếu mà em đưa ra yêu cầu cho họ thì Yêu cầu thì gì người em? đó hợp lý. Ví dụ thì người đó phải thuộc về tôi, người đó là của tôi không thích người đó phải san sẻ cái tình yêu đó cho nhiều người khác nữa. Thế thì em phải nói chuyện được với người đàn ông đó. Đúng không nào? Thì nó có người đàn ông như thế. Thì thật ra em thấy rằng là chính vì những cái phụ thuộc của phụ nữ, mà ý là trong vô thức của họ, thì đôi khi làm cho họ không dám thoát mình ra khỏi những cái ràng buộc của tình cảm nam nữ, giống như là những cái mối quan hệ mà na ná tình yêu này. Và đôi khi là họ gặp phải những mối quan hệ không lành mạnh mà họ cũng không dám vùng ra ngoài, không dám thoát ra ngoài, bởi vì họ cứ nghĩ là ở bên cạnh cái người đấy họ mới được an toàn ấy. Giống như thầy nãy thầy chia sẻ, thì đối với những cái trường hợp như vậy, thầy có cái lời động viên hoặc là lời khuyên nào để giúp họ có thể vượt qua được những cái tư duy cũ đấy không? Phá vỡ những cái tư duy cũ đấy không? Để mình có thể tìm cho mình một cái hạnh phúc lớn lao hơn. Thì ví dụ như là một người phụ nữ mà họ đang trong một cái mối quan hệ toxic ấy, họ biết là như vậy nhưng mà tại sao họ vẫn không đủ can đảm để thoát ra khỏi cái mối quan hệ đấy? Bởi vì một là họ cần người kia quá. Họ cần người kia quá. Đúng rồi. Tại vì họ bị phụ thuộc đấy em. Họ bị phụ thuộc thì họ sợ là thoát ra. Tức là họ có thể bị phụ thuộc bởi tài chính, phụ thuộc vào cảm xúc. Cho nên là họ không thể thoát ra được. Họ không có đủ can đảm để thoát ra. Thì thầy có lời khuyên gì cho những trường hợp đó không? Thầy nghĩ rằng là rồi cũng sẽ đến cái thời điểm đó thôi. Rồi cũng sẽ đến à? Có nghĩa là cái việc một cái mối quan hệ nó đều cần phải tới những giai đoạn cần phải tới. Có thể bạn ấy chưa thoát ra được bây giờ, nhưng nếu mà rồi cũng bạn ấy cũng sẽ phải thoát ra được nếu mà nó rất là toxic. Thì ý là đến khi mà mình cảm thấy mình đau quá rồi thì mình cũng phải buông tay. Đúng rồi, tay mình tự thôi. buông ra thôi em. Chứ bây giờ có khuyên thì cũng không làm được. Tại vì đôi khi có nhiều người họ biết họ cũng cần phải thoát nhưng mà họ vẫn ở đó.
họ vẫn ở đó thì có cái sự thay đổi nào khác không? Ý là từ bên phía đối phương á, hay là họ ở đấy chịu trận đến khi nào mà họ buộc phải vùng ra thì thôi. Em có thấy là ngày xưa ông bà ta có rất nhiều người chồng họ vũ phu đúng không nào? Đúng. Nhưng mà vấn đề là họ cái người vợ họ vẫn phải cam chịu vì nhiều cái lỗi sợ bên trong, có thể là nỗi sợ về tai tiếng, nỗi sợ cho những đứa con, hoặc là nỗi sợ cho ờ, bản thân họ chẳng hạn, nên là họ sống cam chịu như thế mặc dù mối quan hệ vô cùng toxic luôn em. Nhưng em biết rằng là trong gần đây thì cũng có mấy cái vụ yêu đương rất là đáng sợ trên mạng đúng không nào? Đó, nó không thể là tình yêu được em. Làm sao nó có thể là tình yêu được? Người ta có thể nói với nhau rằng là người ta có thể nói với nhau đó là cái người ta làm sao mà yêu nhau mà có thể như thế được em. Vậy thì từ nãy đến giờ mình cũng chia sẻ cái cách mà phân biệt làm sao mà giữa một cái thứ có thể gọi là tình yêu và na ná tình yêu đấy, thì nó vẫn khó đúng không? Tìm được một cái câu trả lời cho cái việc tìm được đúng người và yêu đúng người. Hầu hết bây giờ là na ná tình yêu em. Tại vì em cần đối phương bởi vì họ thỏa mãn một cái cảm xúc nào đó của em. Nếu họ không còn thỏa mãn cảm xúc đó của em nữa thì cái tình cảm của em dần dần phai nhạt đi. Vậy thì bản thân mỗi người bây giờ là mình phải rèn luyện cái nội lực để mình có thể phát triển cái tình yêu vô điều kiện. Em có một cách đó là thay đổi bên ngoài để thay đổi bên trong. Bây giờ mình phải làm ngược như thế. Nó Đúng tác rồi. động với nhau như thế nào vậy? Nó liên quan với nhau, có nghĩa rằng là nếu em nó có một cái quy luật rằng là nếu em cứ làm một cái việc gì đó, ví dụ như bây giờ em đang rất là mệt mỏi, sau đó em sẽ vươn vai đứng dậy và em thể hiện rằng em là một con người khỏe mạnh, hoặc em bắt đầu chạy bộ mặc dù em đang uể oải, thì sau một hồi là tinh thần của em được kích lên tương tự để đồng bộ với cơ thể của em. Vậy thì khi mà em hành động yêu thương á, thì tự những cái hành động đó và những cái thứ nó xảy ra xung quanh nhờ hành động đó, nó sẽ chuyển hóa con người em trở thành con người của yêu thương. Thì nó có thể tác động từ bên trong ra bên ngoài và cũng ngược lại là từ bên ngoài ra bên trong. Đúng rồi, em có thể dùng cái bên ngoài để tác động vào cái bên trong. Ý là những cái thói quen mà mình có thể tạo dựng á, hoặc là tác động về bên ngoài như thế nào nữa để mình có thể khiến là cái nội tâm của mình trở nên nhiều tình yêu thương hơn này. Được, thầy có thể bày cho em vài cách. Thầy chia sẻ đi. Cách thứ nhất là nuôi động vật. Nuôi động vật. Đúng rồi, nuôi động vật sẽ phát triển tình yêu vô điều kiện với một thứ gì đó. Cái thứ hai đó là nói chuyện với con nít. Yêu thương mấy đứa con nít hả? Đúng rồi, nói chuyện với nó, kết nối với nó, bọn em sẽ cảm thấy một cái ánh nhìn trong sáng trong nó. Rồi cái thứ ba đó là thỉnh thoảng đi giúp đỡ ai đó. Đi làm từ thiện ấy hả? Không, đi giúp đỡ ai đó trong cuộc sống này ấy. Làm giúp họ một tay cái gì đó. Em hiểu nào? Thì cái sự giúp đỡ đấy em sẽ cảm nhận được tình yêu thương giữa con người với nhau, sẽ thấy cuộc đời nó đẹp. Thì tình yêu nó sẽ phát triển. Em hình dung nào? Không phải là từ thiện. Còn thỉnh thoảng đi từ thiện cũng được. Để mình nhìn thấy cuộc đời mình còn may mắn. Mình bắt đầu biết ơn cuộc đời thì mình bắt đầu biết yêu đời ấy, hiểu không nào? Thì sau khi thực hành tất cả những cái kỹ thuật đó thì thầy nghĩ rằng tình yêu của em sẽ lớn lên rất nhiều đó. Vừa rồi cũng là những cái chia sẻ rất là sâu sắc, cũng như là những cái cách mà để chúng ta rèn luyện được cái nội lực làm sao cho mạnh mẽ hơn và có thể đạt tới cái tình yêu thương vô điều kiện để cuộc sống của chúng ta nhiều tình yêu và nhiều màu sắc hơn. Cảm ơn thầy Phi đã cùng đồng hành và trò chuyện trong buổi tối ngày hôm nay, và tập podcast ngày thứ Bảy hôm nay xin phép được kết thúc tại đây. Tạm biệt các bạn nha.